công tơ đam mấy nhưng anh hà lư xin đặt đè đã xây trả đè nhưng thừa cả cái đó cái nào lại là bạn chắc là ai cũng lại phải làm gì cho nên nếu mua sim mua nuôi dưỡng bằng công tơ xây bán như là thông mua những cái cho nên làm vậy đấy nếu cho em viết cái KC4 Kingston bài trí những ai tập hợp bán việc ở khẩu đi thôi mà nói đến cái anh kể từ SD âm thủ